Hello! Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của mình. Mọi người ơi, hôm nay chúng ta sẽ cùng làm một chiếc túi vải nhá. Đây chính là những đồ vật liệu để mình có thể làm được một cái túi ngày hôm nay. Thì mình sẽ cắt túi vải không dệt để làm lót bên trong theo kích thước mà mình muốn. Đây, mình cắt ra cái kích cỡ này là tương đối đựng được nhiều đồ nhưng không quá to. Nếu mà to quá thì nó sẽ giống như một cái bị đó. Sau khi cắt ra thành một chiếc túi vải không dệt như vậy thì mình sẽ để lên trên miếng vải của mình và mình sẽ đo để mình cắt theo túi vải không dệt này. Mọi người để ý chiếc túi vải không dệt này nó như một cái khuôn đó. Khi mà mình để vào bên trong và mình lót vải ở bên ngoài thì đây chính là cái khuôn, và mình làm theo cái đường may này rất là dễ. Chúng ta có thể chia thành phần ra là một miếng vải dọc, chiều dọc, và hai miếng vải hai bên làm hông. Và chúng ta sẽ may theo đường này như ở trên hình. Nhìn vào đây, mình sẽ bắt chước theo túi vải không dệt này để mình may miếng vải ở bên ngoài. Thường mà mình làm các video trước lẫn video này, mình không có một kích thước cụ thể, bởi vì mình làm rất là ngẫu hứng. Nhiều khi mình nhìn thấy đồ là mình nảy ra ý tưởng thì mình bắt tay vào làm thôi. Mình thì về may vá hay thêu thùa là mình không có giỏi. Mình chỉ làm ở mức cơ bản nhất thôi. Cho nên là mọi người nếu như ai mà thậm chí là khâu tay cũng ok nữa. Bây giờ chúng ta sẽ cắt được thành 3 miếng vải như vậy. Mọi người để ý khi mà mình cắt như thế này thì may mình phải lộn mặt trái ra để may. Thì đến lúc mình may xong mình lộn ngược lại thì nó mới ra cái mặt, nó mới giấu được đường chỉ. Bây giờ chúng ta bắt đầu may. Chúng ta sẽ may từ dưới đáy lên trước nhé. Bây giờ mọi người làm theo video mình hướng dẫn nhé. Mình mua cái máy may này là máy may Nhật bãi cho nên rất là rẻ. Nhưng mà thực sự là nếu mà mọi người hay làm đồ thì nên đầu tư một cái, vì rất là tiện vô cùng. Chúng ta cùng may như vậy nào. Khi may để mà chỉ không bị tuột ra thì mình hay đi ngược lại mũi chỉ một vài bước, rồi bắt đầu mình lại đi xuôi lại. Sau khi may xong đáy thì chúng ta may đường cạnh. Hai bên hông đều may tương tự nhau nhé mọi người. Khi may thì chúng ta căng miếng vải ra để nó không bị co rúm lại. Bây giờ mọi người làm theo video mình hướng dẫn nhé.
khi lộn phải túi vải ra thì mọi người bỏ cái túi vải không dệt vào bên trong. Vậy là cái túi của ta có 2 lớp luôn, rất là cứng cáp. Túi vải thì mình ở phía mép ở trên thì chúng ta gập viền lại một lần. Sau đó để túi vải không dệt vào bên trong, chúng ta gập vào bên trong thì chúng ta gập viền thêm một lần thứ hai nữa. Khi may bằng máy thì mọi người chỉ cần để ý mình căn lề cho đều thôi là đẹp rồi. Bây giờ các bạn may như vậy. Nhớ là thường thì may thì mình phải có bàn là để là cho nó phẳng cái vải ra thì may cho nó dễ. Sau khi gập viền vào 2 lần thì mọi người may luôn túi vải không dệt và túi vải vào với nhau bằng một đường may trước để cố định cái túi. Sau đó mình để dây ruy băng xung quanh miệng túi, gập mép vào như ở trong hình mình làm. Và chúng ta bắt đầu may viền lần cuối cùng. Cái dây này thì mình sẽ tách ra để thành 2 cái quai đặt hai bên. Bây giờ mọi người làm theo video mình hướng dẫn nhé. Chúng ta cắt những mẩu vải, 2 mẩu vải bằng nhau và gập lại để thành cái quai như vậy. Chỗ móc nối đó. Khi may cái quai này thì mọi người để ý nếu mà nó cứng quá, mình gập nhiều lớp và nó cứng quá thì chúng ta may bằng tay cũng chắc, không vấn đề gì. Mọi người lưu ý là 2 cái phần quai này mình may vào với cả lớp bên trong nữa. Chứ nếu chỉ để may một mình lớp bên ngoài vào ấy, thì nó sẽ dễ bị tuột và nó sẽ lỏng lẻo. Đây, vậy là chúng ta có cái quai như thế này, rất là chắc chắn. Mọi người cứ làm như trong video mình hướng dẫn nha. Cuối cùng là chúng ta khâu tay những khuy bấm này. Mình khâu hẳn 3 cái cho nó chắc. Đã